Number 9. Ở từ này chúng ta hay phát âm nhầm một chút nhé. Chúng ta thấy có âm này ạ. T-I-O-N. Thông thường thì T-I-O-N được phát âm có thể là shin này, nhưng cũng có lúc chúng ta đọc là chen. Ví dụ từ question thì chỗ này nó là phát âm là ch nhé, âm ch. Official âm gì nhỉ? Âm sh. Tiếp ạ. Federation âm sh. Tiếp. Delicious. Chữ cái C nhá, C đi ạ. Chúng ta thấy là cũng có lúc nó được đọc là được phát âm là âm sh. Đặc biệt mà khi đi với cái đuôi C-I-A-L, sure này. C-I-O-U-S đọc là shus. Delicious. Okay. Vậy chúng ta thấy sự khác biệt ở đây đó là từ question nó phát âm là âm ch nhá, question. Và đây có phụ âm vô thanh nữa là âm s. Question. Okay. Number 10. Siamese. Okay, you can see Mise giống như từ Vietnamese, âm cuối là âm z. Gymnastics. Chỗ này chúng ta là tận cùng của từ âm x, chúng ta phát âm là âm k. Khi tận cùng là 5 phụ âm mà chúng ta nhớ đến cái từ là gì nhỉ? Ví dụ thời, phong, kiến, phương, tây, để cũng nhớ đến là thời, chữ thời thì phát âm là s, phong là p, đúng không? Chữ cái đầu tiên, kiến là k, phương là f, tây. Ví dụ cô nhớ đến cái từ đó thì cô nhớ là 5 phụ âm trong tiếng Anh ấy. 5 chữ cái đầu tiên trong cái từ thời, phong, kiến, phương, tây thì là tương ứng với 5 phụ âm cuối cùng của tiếng Anh. Thì khi thêm s vào chúng ta phát âm ra s là âm s nhé. Symbolize và systemize âm z. Vậy chúng ta thấy sự khác biệt đây là B, gymnastics. Đấy, khi phát âm thì thường là sẽ nhầm với th này, âm s, es, ed nữa đúng không? Number 11. Tiếp vậy chúng ta thấy là một loạt các âm này chúng ta có phát âm không? Nhá. Tough. Âm cuối của nó sẽ là âm mặc dù mình viết là gh, chúng ta chú ý lưu ý cái từ gh, âm gh thường có thể phát âm là âm hoặc đôi khi đó là âm câm nhé. Tough. Enough. Đủ này. Through. Âm cuối của nó không có, đúng rồi, chỉ phát âm là u là hết. Through. Và đây là cuff, cũng là âm. Vậy suy ra chúng ta thấy là đáp án C là đáp án khác loại bởi vì nó là phụ âm gì ạ? Câm. Còn lại chúng ta phát âm cuối là âm. Number 12. Cause. Âm cuối là z nhé. Cause. Gây ra cái gì đó. Causative. Okay. Isle cũng là âm z. Và đây chúng ta có từ casual. Âm này là âm g. Casual. Âm g. Vậy đáp án ở đây là đáp án khác loại. Vậy chúng ta thấy cùng một chữ s như thế này, nó có những cách phát âm như sau là s này, là z và có thể là g nhé. Khác nhau một chút là z là âm ở phía đầu lưỡi, đây là g. Chúng ta phải cong lưỡi hơn một chút, đúng không? Miệng chúng ta rộng hơn một chút nữa. Vậy chúng ta có âm này g là âm khác loại. Vậy chúng ta có 12 câu để luyện tập lại các phụ âm đặc biệt trong tiếng Anh. Chúng ta nhớ là khi mà em học phần phát âm các em phải thuộc được các phụ âm này, các nguyên âm này, và trong tiếng Anh bao giờ cũng có phụ âm đầu này, đúng không ạ? Kết hợp với nguyên âm ở giữa, có thể có cả phụ âm cuối. Vậy phụ âm cuối cũng có lúc nó sẽ là âm câm và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thêm. Chúng ta cùng luyện tập thêm các bài tập các em nhé.